Giao dịch tài chính tiềm ẩn rủi ro rất cao và toàn bộ nội dung trong video này chỉ mang tính giáo dục, chia sẻ kinh nghiệm thực chiến và tuyệt đối không phải là lời khuyên đầu tư. Bạn vừa ngồi xuống bàn làm việc, mở biểu đồ lên và mọi thứ trước mắt giống như là một kiệt tác nghệ thuật. Bạn phân tích hành động giá price action một cách rất là hoàn hảo và không cần quá nhiều chỉ báo rườm rà. Bạn nhìn thấy một vùng hỗ trợ cứng như đá và cầm nến pin 3 đảo chiều tuyệt đẹp. Tất cả tín hiệu kỹ thuật đều đang hét lên một từ là mua. Và thế là bạn đã tự tin và một lệnh buy. Stop loss thì chúng ta đặt ngay dưới vùng hỗ trợ để bảo vệ tài khoản, và profit thì kéo lên đỉnh cũ với tỷ lệ trigger là khoảng tầm 1/3 và mọi thứ đã sẵn sàng. Nhưng chỉ khoảng tầm 5 phút sau thì tất cả mọi thứ đã tan biến. Một cái nến đỏ khổng lồ xuất hiện và không biết từ đâu giật sập xuống và xuyên thủng mọi hỗ trợ và qua luôn điểm stop loss của bạn, và lệnh của bạn bị đóng trong chớp mắt. Nhưng mà điều tồi tệ nhất không dừng lại ở đó, mà là ngay sau khi quét sạch tài khoản của bạn thì giá mới bắt đầu dao động điên cuồng và rồi từ từ rút râu đi thẳng lên, chạm đúng ngay điểm TB của chúng ta đã phải ban đầu. Bạn ngồi đó và nhìn chăm chăm vào màn hình, rất cay cú và luôn nghĩ rằng sàn đang gian lận, chắc chắn sàn đang săn stop loss của mình. Nhưng sự thật là thứ vừa giết chết lệnh của bạn không phải là sàn giao dịch, mà nó cũng không phải là phương pháp price action của bạn sai. Sát thủ tàng hình vừa quét biểu đồ đó chính là tin tức kinh tế. Đừng tắt vội video nhé, vì những gì mình sắp bóc trần trong 10 phút tới đây sẽ là sự thật tàn khốc của thị trường tài chính. Đây là nguyên nhân khiến 90% trader ngoài kia dù có vẻ giỏi đến đâu, có kỷ luật đến mấy thì vẫn cháy tài khoản một cách tức tưởi. Hôm nay thì chúng ta sẽ giải mã thứ vũ khí mà đám đông thường phớt lờ, chính là phân tích cơ bản. Đây là channel Trading Peer, nơi cung cấp những thông tin hữu ích nhất về hoạt động trading trên sàn Internet. Nếu bạn là người mới đến với Trading Peer, hãy bấm vào nút đăng ký và chuông thông báo ở bên cạnh để có thể nhận được những video mới nhất mà Trading Peer phát hành. Nếu như có thắc mắc nào, bạn hãy để lại bình luận bên dưới video này. Team Trading Peer sẽ giúp bạn giải đáp trong thời gian sớm nhất, hướng dẫn đăng ký tài khoản và các thông tin update mới nhất về sàn Internet. Chúng tôi để ở phần mô tả và bình luận riêng của video này. Ngoài channel mà bạn đang tìm hiểu thì bạn có thể truy cập vào website của kênh Trading Peer để có thể tìm hiểu những thông tin mới nhất. Và hãy bắt đầu bằng việc làm rõ ranh giới giữa hai trường phái, phân tích kỹ thuật và cụ thể hơn là price action, giúp bạn đọc hiểu tâm lý đám đông thông qua các mẫu hình nến và tìm điểm vào lệnh, và nó sẽ trả lời cho câu hỏi khi nào giao dịch ở đâu. Nó rất là tuyệt vời với điều kiện thị trường bình thường, nhưng mà phân tích cơ bản mới là sức gió khổng lồ thổi cánh buồm thị trường đi lên hay là đi xuống. Nó đánh giá sức khỏe của một nền kinh tế, chính sách tiền tệ của một quốc gia, và nó là câu trả lời cốt lõi nhất tại sao giá lại di chuyển mạnh đến thế. Nhiều trader mới bước chân vào thị trường nghĩ rằng chỉ cần thuộc lầu lầu các mô hình nến, biết vẽ trendline hay là Fibonacci là có thể chinh phục thị trường. Nhưng đây là một ảo tưởng nguy hiểm. Tin tức kinh tế không chỉ đơn giản làm giá chạy nhanh hơn, mà nó sẽ bẻ gãy mọi xu hướng, phá vỡ mọi quy định kỹ thuật, và nó phá hủy hoàn toàn tỷ lệ risk trigger mà bạn đã set up công phu. Phần tiếp theo sẽ cực kỳ quan trọng, hãy tập trung nhé. Mình sẽ giải thích cơ chế dòng tiền thông minh Smart Money chiếu chỉ ngay sau đây để bạn hiểu được tại sao cá mập lại mượn tay tin tức để tạo ra những cú bạo giá kinh điển. Thị trường Forex bản chất là cán cân đo lường sức mạnh giữa các nền kinh tế. Quốc gia nào có nền kinh tế khỏe hơn thì đồng tiền của họ sẽ tự khắc tăng giá, và nam châm hút tiền mạnh nhất, vũ khí tối thượng của các ngân hàng trung ương chính là lãi suất. Hãy tưởng tượng thế này, khi mà Fed, Cục Dự trữ Liên bang Mỹ quyết định tăng mức lãi suất cơ bản, thì lợi suất trái phiếu của chính phủ Mỹ sẽ lập tức tăng vọt. Bạn nghĩ các tỷ phú, các quỹ phòng hộ khổng lồ như là BlackRock hay là Fargus sẽ làm gì? Họ sẽ không để tiền nằm im, mà họ sẽ lập tức bán tháo các đồng tiền đang có với mức lãi suất thấp, ví dụ như đồng yên của Nhật Bản, hoặc là đồng franc của Thụy Sĩ. Sau đó thì họ sẽ bơm hàng tỷ, hàng chục tỷ đô la để mua đồng USD nhằm hưởng lợi suất cao hơn, an toàn hơn, và quá trình này được gọi là carry trade. Dòng tiền khổng lồ này không di chuyển nhỏ giọt, mà nó sẽ xả ra chớp nhoáng như một cơn sóng thần ngay tại khoảnh khắc bản tin tức kinh tế được công bố, và bạn có thể sống sót cũng như bắt nhịp được tốc độ giao dịch cực nhanh của dòng tiền lớn này. Bạn bắt buộc phải có một nền tảng khớp nền ổn định, server mạnh và độ trễ gần như là bằng không. Cá nhân mình thì trong suốt nhiều năm qua luôn ưu tiên theo dõi chat và thực chiến trên Internet, bởi vì hệ thống máy chủ của họ phản hồi rất là xuất sắc kể cả khi mà thị trường có những cú giật vỡ lòng. Mình có để link mở tài khoản ở phần mô tả của video hoặc là phần bình luận riêng của video này. Nếu như bạn muốn trải nghiệm một nền tảng chuẩn pro, phí giao dịch cực kỳ thấp để tối ưu lợi nhuận thì có thể tham khảo nhé. Quay lại với câu chuyện dòng tiền, vì Smart Money hành động dựa trên nền kinh tế vĩ mô, cho nên là mọi vùng hỗ trợ, kháng cự, phân tích kỹ thuật mà bạn đã cất công phân tích trước khi mà giờ ra tin thì đều trở thành những tờ giấy mỏng manh. Cá mập không quan tâm bạn đang dùng price action, bạn đang dùng chỉ báo nào, mà họ chỉ quan tâm đến dòng tiền. Mỗi ngày, lịch kinh tế thế giới xuất bản hàng chục, thậm chí là hàng trăm tin tức khác nhau từ Anh, Úc, Nhật,
Mỹ, Canada. Nhưng là một trader cá nhân thì bạn không cần và cũng không nên đọc hết tất cả các tin tức này, bởi vì khi mà bạn đọc hết tất cả các tin tức thì bạn sẽ bị rối và loạn. Thứ duy nhất bạn cần quan tâm đó chính là đồng đô la Mỹ, trung tâm tài chính của toàn cầu. Chỉ cần bạn né hoặc là biết cách giao dịch cùng với 4 quả bom có công suất mạnh nhất thì bạn đã đi trước đám đông rất là xa rồi. Quả bom thứ nhất chính là quyết định lãi suất và biên bản hộp FOMC. Đây là vua của các loại tin tức. Nếu như Fed quyết định tăng lãi suất hoặc đưa ra giọng điệu dịu hâu về việc thắt chặt tiền tệ, đồng USD sẽ lập tức bay vút lên trời và kéo theo sự sụp đổ của vàng và các cặp tiền tệ đuôi USD. Ngược lại, nếu như mà họ hạ lãi suất thì USD sẽ suy yếu diện rộng. Quả bom thứ hai là NFP, bảng lương phi nông nghiệp Mỹ. Bản tin này luôn được công bố vào 19h30 cho thời gian mùa hè hoặc là 20h30 vào thời gian mùa đông vào tối thứ Sáu tuần đầu tiên của tháng, theo giờ Việt Nam nhé. NFP đo lường số liệu việc làm mới được tạo ra trong tháng trước. Nếu như số liệu việc làm này cao hơn dự báo thì chứng tỏ kinh tế Mỹ đang rất là khỏe, Fed sẽ có cơ sở để duy trì lãi suất cao và đô la Mỹ lại tăng giá mạnh. Còn quả bom thứ ba là CPI, chỉ số tiêu dùng hay là thước đo lạm phát. Hẳn các bạn đã từng nghe nhăm nhảm về tin lạm phát trong những năm qua. Nếu như CPI công bố cao hơn mức dự kiến thì tức là lạm phát đang nóng lên. Để dập tắt lạm phát thì Fed bắt buộc phải giữ lãi suất ở mức cao và thị trường thừa hiểu điều này, cho nên là họ sẽ đặt cược vào đô la Mỹ tăng mạnh. Quả bom thứ tư là GDP, tổng sản lượng quốc nội. Đây là một bức tranh tổng thể về tăng trưởng kinh tế. Rất đơn giản, GDP xanh thì tăng trưởng tốt, USD cũng sẽ tăng, và GDP đỏ thì kinh tế đang suy thoái, USD cũng sẽ lao dốc theo. Chỉ cần bạn học thuộc lịch trình của 4 quả bom này thì bạn đã tự tin trang bị cho mình một chiếc áo giáp an toàn hơn 90% trader ngoài kia. Và nhiều người cứ mở máy tính lên là bấm lệnh mà không biết rằng mình đang đứng ngay trên bảng mình sắp nổ. Và nếu như các bạn muốn mình đi sâu hơn nữa, hiểu thật tường tận về cách các quỹ đầu tư lớn phản ứng và bẫy trader nhỏ lẻ theo từng bản tin này thì hãy nhấn subscribe kênh ở bên dưới nhé. Sắp tới thì mình sẽ lên thêm một video bóc tách toàn bộ về bản tin NFP, thứ được gọi là máy xay thịt đẫm máu nhất của thị trường ngoại hối. Vậy thì làm sao để biết khi nào những quả bom này phát nổ? Rất đơn giản thôi, các bạn hãy tập thói quen mở lịch kinh tế lên vào mỗi sáng. Thay vì mò mẫm vào những trang web phức tạp nhiều quảng cáo, thì mình thường dùng luôn tab lịch kinh tế được tích hợp sẵn trên ứng dụng Xnet. Chúng ta có thể xem trên điện thoại hoặc là xem trên web giao dịch của Xnet cho tiện, cập nhật theo thời gian thực và đếm ngược từng giây. Khi bạn nhìn vào bảng lịch kinh tế thì sẽ có 3 cột số liệu chính là kỳ trước, dự báo và thực tế. Hãy nghe thật kỹ điều này, tuyệt đối đừng bao giờ quan tâm đến con số của kỳ trước. Thứ duy nhất định đoạt hướng đi của biểu đồ giá là sự chênh lệch giữa con số thực tế và con số dự báo. Thị trường tài chính không chạy theo những gì đã xảy ra, mà nó chạy theo sự kỳ vọng về tương lai. Mình lấy một ví dụ thực tế như sau. Giả sử chỉ số lạm phát CPI tháng này được chuyên gia dự báo là 3%, và khi bản tin được công bố thì con số thực tế là 3,5%, tức là cao hơn dự báo, thì ngay lập tức thuật toán của các quỹ nhà đầu tư lớn sẽ đánh giá là lạm phát đang nóng hơn kỳ vọng và họ sẽ kích hoạt lệnh mua USD tự động và biểu đồ giá sẽ bật tăng mạnh. Ngược lại, nếu như con số thực tế thấp hơn dự báo, lạm phát sẽ hạ nhiệt nhanh hơn dự báo, thị trường sẽ thất vọng và lập tức bán xả USD ồ ạt, biểu đồ sẽ cắm đầu giảm sâu. Độ chênh lệch giữa con số thực tế và dự báo càng lớn thì biên độ dao động của cây nến càng khủng khiếp. Và sẽ có đôi lúc thì số thực tế khớp hoàn toàn với số dự báo, lúc này thì thị trường sẽ không có biến động mạnh vì mọi thứ đã được tính toán từ trước rồi. Đây chính là hiện tượng mua tin đồn và bán sự thật mà bạn thường hay nghe tới. Các cặp tiền tệ ở khung thời gian 1 phút, trước thời điểm ra tin thì khoảng tầm 15 phút, thị trường trông có vẻ rất là hiền hòa và thanh khoản dồi dào. Mức chênh lệch mua bán spread đang cực kỳ mỏng, gần như chỉ là bằng không. Nhưng chỉ trong tích tắc khi mà tin tức được công bố thì giá có thể giật lên từ khoảng 30 pip rồi lại lao sập xuống 50 pip như muốn nuốt trọn toàn bộ lệnh mua và bán của đám đông. Tại sao là có hiện tượng giật hai đầu như vậy? Bởi vì ngay trước thời điểm bản tin được công bố thì các tổ chức lớn, các nhà tạo lập thị trường, market maker, họ sẽ rút toàn bộ lệnh giới hạn limit order ra khỏi số lệnh order book để bảo vệ rủi ro của chính họ. Khi các lệnh trời này bốc hơi thì thanh khoản thị trường sẽ bị cạn kiệt. Lúc này thì khoảng cách bit giữa giá bit và giá ask sẽ không còn là số 0 nữa, mà nó có thể dạng toát ra hàng chục lần từ 1 bip lên 20 bip, thậm chí là 30 bip. Nếu như bạn vào lệnh và đặt stop loss quá gần chỉ khoảng tầm 10 đến 15 bip thì dù trên biểu đồ giá chưa hề chạm đến vạch đó, nhưng mà lệnh của bạn cũng sẽ bị tự động đóng bởi vì bit đã nuốt trọn cái khoảng cách này rồi. Và chính ngay cái khoảnh khắc bốc hơi này thì bạn sẽ làm quen với một thuật ngữ mới gọi là slip bay. Khi mà giá lao xuống quá nhanh và không có ai đứng mua ở đây
thì lệnh cắt lỗ của bạn sẽ không thể khớp ở mức giá mà bạn đã cài đặt, thì hệ thống sẽ tự tìm các mức giá tiếp theo có người chịu mua và nó sẽ trượt xuống một mức giá tệ hơn rất nhiều so với tính toán ban đầu của bạn. Bạn nghĩ rằng mình chỉ mất 1% tài khoản cho lệnh đó, nhưng không, khi mà tin tức ra thì bạn có thể mất 3 đến 5%, thậm chí là cháy luôn tài khoản nếu như đi khối lượng quá lớn. Xem đến đây thì đừng vội sợ hãi hay là nản chí. Hãy xem nốt phần tổng kết ngay sau đây. Mình sẽ chỉ cho bạn quy tắc 30, một nguyên tắc sinh tồn bắt buộc để giúp bạn sống sót qua những thời gian bão tố này, để không biến tài khoản mồ hôi nước mắt của mình thành thức ăn ngon cho cá mập. Đây là 3 quy tắc mà bạn phải khắc cốt ghi tâm mỗi khi mà vào bàn giao dịch nhé. Thứ nhất là không bao giờ được phép vào lệnh mà lười kiểm tra lịch kinh tế ngày. Bước đầu tiên của một ngày làm việc không phải là mở MT5 lên để kể hay là xác định xu hướng, mà là chúng ta cần phải mở lịch kinh tế lên để xem thử hôm nay tin tức của thị trường có những tin như thế nào, xem thử mấy giờ hôm nay sẽ có bão để còn chọn nơi trú ẩn. Thứ hai là không bao giờ mang tư duy đánh bạc để giữ lệnh ngay trong cái thời điểm mà công bố tin tức, dù lệnh của bạn đang lại lớn đi chăng nữa. Cách thông minh nhất là đóng toàn bộ vị thế, hoặc chí ít là giờ stop loss về điểm hòa vốn entry trước thời điểm ra tin khoảng tầm 15 phút và hãy đứng ngồi quan sát thị trường chém giết nhau. Thứ ba là không được mù quáng tin vào các chỉ số kỹ thuật vĩ mô đang đảo chiều mạnh mẽ. Đừng dại dột bắt đỉnh hay đáy với một cây nến tin tức khổng lồ chỉ vì chỉ báo RSI đã báo quá bán. Phân tích cơ bản đang thay đổi xu hướng và việc chặn đầu một đoàn tàu đang chạy tốc độ cao thì chỉ có một cái kết cục không tốt. Tóm lại thì phân tích cơ bản chính là ngọn hải đăng chỉ cho bạn thấy con đường mà dòng tiền lớn đang đi. Còn phân tích kỹ thuật hay là prediction là tấm bản đồ chi tiết giúp bạn tìm ra điểm lên xe với mức giá rẻ nhất, rủi ro thấp nhất. Bỏ qua một trong hai thì bạn chỉ là một người mù đường. Kết hợp cả hai thì bạn sẽ sở hữu được một lợi thế vô song mà rất ít trader có được. Một lần nữa, nếu như bạn chưa có tài khoản giao dịch với mức giá Robinhood ổn định và phí giao dịch thấp nhất để bảo vệ bản thân trong những lúc tin tức biến động mạnh, mình có ghim link mở tài khoản Xnet chuẩn VIP ở ngay mô tả video và phần bình luận ghim của video này. Đừng quên mở tài khoản ngay hôm nay để tối ưu hóa được chi phí giao dịch của bạn nhé. Thời gian sắp tới thì mình sẽ ra tiếp tục những video bóc trần về thủ tục săn thanh khoản cực kỳ tinh vi mà cá mập tạo ra ngay sau khi mà tin tức kết thúc, đảm bảo rằng nhìn đường giá một con mắt sắc bén và hoàn hảo hơn. Hãy nhớ đón xem nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo trên kênh TradingPeer nhé.